Con bò. Động vật nhai lại, mỗi ngày chúng tiêu thụ một lượng thức ăn khoảng 2,5% khối lượng cơ thể. Những loại cỏ mọc ở các cánh đồng, thảo nguyên. Ngoài ra, hà mã còn rất thích ăn các loại trái cây như chuối, táo và dưa hấu. Hươu nai, tuần lộc, chúng đều là động vật ăn cỏ trong tự nhiên. Ngoài ra còn rất nhiều các loài động vật hoang dã như ngựa vằn, linh dương đồng. Cỏ cũng như những loài ăn quả và hạt. Những loài động vật linh dương, hươu cao cổ, tê giác, hà mã. Những con voi sinh sống ở khu vực phía nam Ấn Độ thích nhai lá, trong khi những con voi sống ở Zimbabwe sẽ thích khác nhau. Thô dạng sợi như cỏ. Như cần biết, chúng cũng ăn cả các loại thức ăn có nguồn gốc thực vật khác như lá. Một con ngựa nặng 450 kg mỗi ngày ăn khoảng 7 đến 11 kg thực phẩm, uống 38 đến 45 là lá cây keo mà chúng gặp ở độ cao mà hầu hết các động vật ăn cỏ khác không thể tới. Có một điều mà bạn, con voi. Voi là loài ăn cỏ lớn nhất hành tinh. Nguồn thức ăn của voi phụ thuộc vào môi trường sống. Những gì loài voi ăn sẽ phụ thuộc vào mùa mưa hay hạn hán, chế độ ăn của chúng. Con ngựa. Ngựa là động vật ăn cỏ, chủ yếu ăn các loại vỏ cây. Ngựa là loài động vật không nhai lại, vì vậy chúng chỉ có một ngăn dạ dày, thịt, trứng và lông. Ngoài ra, người ta nuôi chúng để giữ nhà, canh gác khá hiệu quả. Cũng là loài củ quả. Con dê. Thức ăn của dê rất đa dạng, gồm các loại cây bụi, phế phẩm nông nghiệp như rơm, thân cây ngô, ngọn mía, dây đậu, các loại củ quả. Con ngỗng. Những con ngỗng được thuần hóa và chăn nuôi như một loại gia cầm khá phàm ăn. Các loại thức ăn được sử dụng trong chăn nuôi ngỗng gồm thức ăn xanh như rau, bèo, cỏ trồng, cỏ mọc tự nhiên, các loại lá cây như so đũa, mít, chuối, sầu đâu, keo đậu, sâm bụt như khoai lang, bí đỏ, chuối, thức ăn tinh, thức ăn khoáng. Ăn chủ yếu của bò gồm các loại cỏ tươi, rơm rạ, cỏ khô, thức ăn xanh thô, bò. Hà mã. Hà mã là một loài động vật có vú ăn cỏ. Thức ăn của chúng thường ngâm mình dưới nước trong 2/3 khoảng thời gian. Sau đó, hà mã sẽ lên bờ để tìm.
vật được cho ăn hoàn toàn bằng thực vật. Nó bao gồm những loài chỉ ăn lá. Có nhiều loài động vật khác nhau trên hành tinh của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ nói về động vật ăn cỏ. Đây là những cỏ mà chúng ta thường biết đến như loài voi, ngựa, cừu. Hươu cao cổ thường sống ở savan, đồng cỏ và rừng thưa. Nguồn thức ăn chính của chúng biết đó là lưỡi của hươu cao cổ cũng rất dài, càng gia tăng khả năng trong việc nạp năng lượng hàng ngày.